Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái cách mà chúng ta làm việc với observable ở trong Angular. Thì về trước chúng ta đã tìm hiểu về cách mà chúng ta khởi tạo cái observable này rồi. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái phương thức observable nó làm việc trong Angular. Thì cái React.js Framework thì nó cung cấp cho chúng ta rất nhiều operator để chúng ta xử lý observable này. Nên hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một vài cái operator sử dụng trong cái thực tế. Thông thường chúng ta sử dụng dùng để filter, compile dữ liệu hay là dùng để transform cái dữ liệu. Thì cái đầu tiên chúng ta cần phải hiểu về prime operator này trước. Thì thông thường khi mà chúng ta viết observable thì chúng ta sẽ viết nó thực thi lồng vào nhau hoặc là thực thi từng cái một. Do đó chúng ta sẽ bắt buộc chúng ta phải viết riêng lẻ theo từng cái biểu thức, như vậy nó sẽ gây khó khăn cho người đọc và phức tạp cái code của chúng ta. Giả sử như bây giờ chúng ta tạo ra một cái observable này, và khi mà chúng ta chạy lên thì nó sẽ subtract ra, nó sẽ trả tất cả phần tử trong observable đó. Nhưng mà bây giờ chúng ta muốn xử lý những cái dữ liệu này mà trước khi nó emit ra bên ngoài, thì chúng ta muốn filter lọc lại những cái dữ liệu này, thì lúc này chúng ta sẽ sử dụng những cái operator của cái thư viện React.js cung cấp cho chúng ta. Như vậy chúng ta sẽ xử lý theo từng cái operator như vậy. Thì lúc này prime xuất hiện để nó giải quyết vấn đề, và chúng ta sẽ gấp lại được những cái operator nó vô cùng một nơi. Và khi mà xử lý xong chúng ta chỉ việc subtract nó ra thôi. Thì prime này nó không làm thay đổi cái dữ liệu đầu vào, và cuối cùng nó trả ra cho chúng ta một cái observable mới. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào tìm hiểu trước. Thì cái prime này chúng ta viết nó trước khi mà nó subtract ra. Thì đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về cái map này trước. Chúng ta sẽ đăng ký những cái operator ở trong prime này, rất là nhiều operator ở trong đây. Thì nó sẽ khi mà những cái operator nó được đặt trong đây, nó sẽ thực thi theo thứ tự từ trên xuống, và cứ mỗi một cái operator gì nó sẽ trả ra cho chúng ta một cái observable mới. Thì cái phương thức map này nó nhận vào một giá trị và nó sẽ trả ra một kết quả nào mà thay đổi mà ta muốn. Thì hiện tại bây giờ chúng ta truyền vào đây nó dãy số từ 1 tới 5, thì bây giờ chúng ta thực thi và cứ mỗi một cái số mà emit nó sẽ nhân lên cho 10. Thì lúc này chúng ta sẽ gọi subtract ngay ở chỗ đây luôn, chứ chúng ta không gọi nó riêng ở bên ngoài nữa. Bây giờ chúng ta sẽ lưu lại, chúng ta sẽ ra ngoài, chúng ta sẽ coi. Thì cái thằng observable mỗi lần mà nó emit một lần nó sẽ nhân lên cho 10 như là cái thằng map này. Thì cái phương thức map này chúng ta muốn transfer ra một cái giá trị mà chúng ta muốn thay đổi nó. Tiếp theo bây giờ chúng ta sẽ filter ra những cái giá trị nào mà nó lớn hơn 30. Filter. Thì cái biểu thức này nó cũng là của ASJS luôn. Thì sau khi mà nó thực thi cái thằng map này xong, mỗi lần nó emit qua thì cái thằng filter này sẽ nhận emit đó, và tiếp tục nó sẽ filter sau đó. Thì sau khi mà nó chạy xong cái này hoàn thành thì nó sẽ trả ra cái thằng subtract cho chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ lưu lại. Chúng ta đã thấy nó trả ra kết quả chỉ còn 40 với 50. Thì đây là cách mà chúng ta hiểu được về kiểu thức filter đó. Thì những cái này chúng ta dùng để filter hay là transform ra cái data ở trong cái thằng observable. Thì chúng ta sẽ có một cái thí dụ ở trong cái thực tế giả sử như khi mà chúng ta gọi lên server, chúng ta get về cái số license mà nó còn được trong ứng dụng của chúng ta. Giả sử như cái license nó phân ra cho từng người đi, mỗi người nó sẽ có một cái license, nó sẽ đếm dựa trên cái license đó. Thì chúng ta sẽ viết ra một cái biểu thức, chúng ta sẽ trả trở về cái số license, và chúng ta có thể check ra được hai cách. Bây giờ chúng ta sẽ làm mẫu thử. Thì giả sử như ở trên server chúng ta viết ra một cái phương thức, chúng sẽ trả ra cái số license mà nó còn được dùng ở trong cái ứng dụng. Giả sử như nó còn 5 cái license đi, thì xuống đây bây giờ chúng ta sẽ viết ở trong cái phương thức category service này, chúng ta gọi lên server đó, chúng ta get cái số license còn lại trở về. Thì bây giờ ở trong đây chúng ta sẽ gọi bằng cái đó. Thì khi mà chúng ta gọi lên server, nó sẽ trả về, nó thực thi, nó sẽ ghi thanh về chúng ta một cái observable. Lúc này chúng ta sẽ sử dụng file đó. Thì chúng ta có thể ứng dụng như nếu mà nó trả ra mà cái license mà nó lớn không, có nghĩa là nó chu, thì lúc này phương thức này chúng ta set điều kiện, có nghĩa là còn cái license, thì lúc này chúng ta có thể check ẩn hiện cái checkbox hay cái gì đó. Hoặc là khi mà nó trả về một cái giá trị ở trên server đó, chúng ta còn có thể gán, chúng ta thực thi có thể gán tiếp một cái quyền license cho một cái user tiếp theo. Thì nó sử dụng được trong nhiều cách, thì chúng ta sẽ ứng dụng cách này vào trong cái tế. Bây giờ chúng ta sẽ chạy, chúng ta sell.
Đây như vậy thì do map đó chúng ta nó đã emit ra cái giá trị true cho chúng ta. Thì khi mà chúng ta sập gai chúng ta biết là cái license của chúng ta đang còn, bởi vì chúng ta sẽ làm một cái hành động gì ở dưới cái client này. Tiếp theo chúng ta sẽ xem thử cái ví dụ về khách này. Thì bây giờ observable này nó sẽ emit ra 5 giá trị. Chúng ta lưu lại. Thì khách này nó lấy ra 2 giá trị, có nghĩa là khi ở đây nó có 5, nó sẽ emit 5 lần, thì nó emit lần thứ nhất, lần thứ hai, và nó sẽ trả ra cho app này 2 giá trị và nó sẽ sub gai. Đây chúng ta sẽ thấy nó chỉ trả ra, nó chỉ emit ra được 2 giá trị 1 và 2 thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về khách Y này. Khách Y này sẽ lấy điều kiện truyền vào. Nếu mà nó thỏ cái điều kiện thì nó lấy đúng, còn khi mà nó không thỏ điều kiện nó sẽ ngắt từ lúc đó, nó sẽ complete luôn cái observable này luôn. Thì bây giờ chúng ta sẽ emit ra những cái giá trị, chúng sẽ emit ra 1, 2, 3, 4, 5, chúng sẽ emit nhân lên. Thì khi mà nó còn thỏ điều kiện thì nó sẽ in ra, khi mà nó bằng 30 hoặc nó lớn hơn 30 bắt đầu nó sẽ ngắt luôn nguyên cái observable này. Bây giờ chúng ta sẽ ra ngoài coi. Thì chúng ta thấy nó chỉ trả ra cho chúng ta giá trị 10 và 20 thôi. Bắt đầu từ 30 cho đây là nó đã ngắt luôn cái observable này rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về kỳ deal này thử. Thì kỳ deal này nó giống như trong JavaScript của chúng ta thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đóng vào này vậy. Thì kỳ deal offer getter này á, thì nó sẽ trả về cho chúng ta duy nhất một cái giá trị cuối cùng. Khi mà nó thực thi nó sẽ lập hết tất cả những cái giá trị emit đó. Thì bây giờ ở đây chúng ta sẽ có 5 cái giá trị, nó sẽ lập qua từng đầu. Thì nó sẽ nhận vào cho chúng ta 2 đối số. Đối số thứ nhất là cái giá trị trước đó và giá trị hiện tại. Thì nó sẽ tăng lên từ đầu, nó sẽ lấy chúng ta sẽ emit là 1 nhân 10 10, sau đó sẽ lấy 10 cộng cho 20, rồi 20 cộng 30, 30 cộng 40, 40 cộng 50. Thì cái phương thức reduce này nó chỉ trả về cho cái kết quả cuối cùng của giá trị emit thôi. Bây giờ chúng ta lưu lại, giờ chúng ta sẽ xem thử. Đây chúng ta thấy ra 150, có nghe nó cộng từng cái giá trị. Còn cái scan này á, thì nó khác reduce, có nghĩa là khi mà emit ra giá trị nào á, thì nó sẽ in ra cho chúng ta ngay tức khắc cái giá trị đó luôn. Còn cái deal này thì nó chạy cho tới hết tất cả những giá trị emit thì nó mới trả cho chúng ta kết quả. Còn scan này sẽ trả cho từng cái giá trị emit. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu qua cái rebound time này thử. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái sự kiện ở trong cái React.js. Chúng ta sẽ tạo ra một cái nút ở ngoài bên đây. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái observable để chúng ta gọi cái sự kiện vô cái nút này. Thì tương tự như ở bài trước thì chúng ta sẽ rebound time này á, thì chúng ta truyền vào một cái số milli second. Thì cứ mỗi khi mà chúng ta thực thi cái sự kiện click trong cái observable thì nó sẽ ngừng cho ta một cái khoảng đoạn thời gian mà chúng ta truyền vào đây, sau đó nó sẽ emit ra cái giá trị đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ ra ngoài coi thử. Bây giờ chúng ta click nè. Đây chúng ta sẽ thấy nó sẽ mất 2 giây sau nó mới in ra cho chúng ta cái target submit này. Bây giờ chúng ta click nữa. Thì cái thư viện ASJS này nó hỗ trợ chúng ta rất là nhiều operator. Nhưng hiện tại trong cái khuôn khổ của video này chúng ta không thể nào tìm hiểu hết được. Nên trong dự án thực tế chúng ta sử dụng nhiều operator như thằng map, filter, deal hay tag này chúng ta cũng thường dùng. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu sang tiếp mặt map này với web map này. Bây giờ chúng ta sẽ viết một cái sự kiện. Khi mà chúng ta click một cái thì chúng ta gọi API để chúng ta get cái dữ liệu của cái list category về. Thì bây giờ chúng ta sẽ đóng thằng này lại. Thì cái map này nó sẽ mở tất cả những cái giá trị ở trong observable này ở chúng ta, và nó sẽ emit ra bên ngoài. Bây giờ chúng ta sẽ coi thử. Thì khi mà chúng ta click chúng ta sẽ gọi lên trên đó, chúng ta get nguyên cái list data về. Đây chúng ta sẽ click 2-3 cái, chúng ta sẽ thấy nó sẽ emit ra tất cả những cái data. Tiếp theo chúng ta sẽ qua switch map này. Bây giờ chúng ta sẽ lưu lại và chúng ta sẽ ra ngoài xem thử.
Thì cái thằng Swift Map này, đây thì cái Swift Map này nó cũng sẽ tương tự giống như cái mật map đó thôi. Tuy nhiên cái Swift Map này nó an toàn hơn cái mật map một chỗ, có nghĩa là khi mà nó gọi lên server mà cái server nó chưa trả về kịp cái giá trị mà chúng ta lít nhiều lần á, thì nó sẽ ngắt hết tất cả những cái emit phía trước đó, nó chỉ trả về cái giá trị cuối cùng khi mà chúng ta list lên thôi. Bây giờ ở đây trong cái phương thức ở trong cái thằng API chúng ta sẽ cho nó dừng 2 giây sau đó nó mới trả về. Thì bây giờ chúng ta sẽ coi sự khác nhau giữa Smart Map và Swift Map này. Bây giờ hiện tại chúng ta đang dùng cái Swift Map. Bây giờ chúng ta sẽ list nhiều lần lên. Chúng ta sẽ để ý khi mà nó thực thi mà nó chưa có trả, xử lý xong cái observable trước đó, nó sẽ bỏ qua và nó sẽ cancel hết tất cả những cái emit đó, và nó chỉ nhận về cái giá emit cuối cùng thôi. Bây giờ chúng ta sẽ sửa lại cặp map. Bây giờ chúng ta sẽ list 3 lần. Đây chúng ta sẽ thấy sau 2 giây nó sẽ điều đợi, khi mà nó gọi lên trên API nó mất 2 giây thì nó đều chờ, nó sẽ thực thi xong hết, nó sẽ trả ra hết cả 3 luôn cái submit. Như vậy nó sẽ hơi nguy hiểm một chỗ là khi mà chúng ta list đi nhiều lần giống như login hay cái gì đó, thì cái Swift Map này nó sẽ an toàn hơn cái map một chỗ, và nó sẽ ngắt hết tất cả những cái observable trước đó, và nó chỉ trả về cái giá trị cuối cùng của cái emit, cái giá trị cuối cùng của cái observable thôi. Cái Obfuscator Foxtrot này nó vô cùng hữu dụng ở trong cái thực tế của chúng ta. Foxtrot này nó sẽ trả cho chúng ta về một cái observable từ tất cả những cái observable trước đó, và nó sẽ gộp những cái observable đó lên làm một, và nó sẽ trả ra như một cái object hay một cái mảng. Có nghĩa là khi mà chúng ta muốn thực thi nhiều cái observable gọi lên server cùng một lúc, thì Foxtrot này nó sẽ merge lại tất cả những cái observable đó, sau đó nó emit một lần cuối cùng ra, nó để cho tất cả những cái observable đó thực thi xong hết á, thì nó sẽ emit cái giá trị cuối cùng ra của tất cả những cái observable đó. Thì trong thực tế giả sử như chúng ta cần get dữ liệu ở từ 2 nơi, nhưng mà chúng ta sẽ gộp hai cái dữ liệu với nhau, thì thường chúng ta sẽ sử dụng cái thằng Foxtrot này. Chúng ta sẽ gọi cùng lúc 2 lần cái thằng API này, chúng ta sẽ gộp cái thằng data lại. Bây giờ chúng ta sẽ viết thử. Thì Foxtrot này nó đơn giản như vậy thôi. Chúng ta chỉ merge những cái observable lại cùng với nhau và nó sẽ emit ra một lần duy nhất kết quả. Bây giờ chúng ta sẽ lưu lại. Đây chúng ta sẽ thấy được cái thằng Foxtrot nó sẽ trả cho chúng ta một cái object mà tùy chúng ta định nghĩa, có thể là một cái mảng hay một cái object tùy chúng ta. Thì nó đã merge lại tất cả những cái observable mà nó gọi lên server cùng lúc. Khi mà thi xong tất cả thì lúc này nó mới emit giá trị cho chúng ta. Thì còn lại cái thằng concat này nó cũng tương tự vậy, nó dùng để thực thi những cái observable theo thứ tự thôi. Nó sẽ thực thi xong thằng nào thì nó sẽ emit ra thằng đó. Bây giờ chúng ta sẽ thử. Đây nó sẽ định nghĩa như vậy. Nó thực thi xong thằng nào thì nó sẽ emit ra cái thằng đó cho chúng ta. Thì nó thực thi theo thứ tự từ trên xuống, nó sẽ chờ thực thi xong cái thằng đầu rồi tới thằng 2, thằng thứ 3, thằng thứ 4, thứ 5 vậy đó. Còn Foxtrot này thì nó sẽ để nó thực thi tất cả những cái xong hết thì nó emit ra một lần. Thì ngoài đó ra nó còn rất là nhiều cái thằng operator ở trong cái SJS mà chúng ta được sử dụng ở trong Angular này. Thì giống như cái thách anh tiêu, cái truyền và đối số. Khi mà chúng ta gọi cái đối số đó, khi mà giống như chúng ta thực thi một cái observable, mà khi mà chúng ta truyền vô cái đối số và trong thách anh tiêu thì nó chờ cái observable nó thực thi xong thì nó sẽ ngắt toàn bộ tất cả những cái observable lại luôn. Khác nữa là cái delay nữa. Thì chúng ta sẽ coi thử cái play này sao. Thằng này thì bây giờ quay lên server chúng ta sẽ bỏ qua 2 giây này, chúng ta cho gọi lên để thực thi thôi. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay và chúng ta sẽ coi cái delay này sao. Chúng ta sẽ list lên để gọi lên server, chúng ta get list category và chúng ta list. Đây thì nó sẽ mất tới 2 giây sau thì nó mới gọi lên server chúng ta. Thì cái delay này có nghĩa là nó sẽ trì hoãn cho chúng ta trước khi mà emit cái dữ liệu đi. Thì nó sẽ còn rất là nhiều cái phương thức mà chúng ta có thể dùng nữa. Chúng ta có final line nữa. Thì cái sẽ được đặt ở trong cái file luôn.
thì nó để cho tất cả những server này thực thi xong thì nó sẽ chạy vô trong cái line này. Cái line này nó sẽ không nhận vào cái giá trị nào hết. Chúng ta thường thì sử dụng để chúng ta thực thi một cái hành động nào đó thôi, nó truyền vào một cái function. Và nó còn thêm cái store này nữa, thì format này nó sẽ ngăn chúng ta emit đi một cái giá trị khi mà nó đang thực thi một cái emit nào đó. Thì mấy cái này các bạn có thể tìm hiểu ở bên ngoài thêm, hoặc là đọc document để hiểu. Vì do cái ASS này nó có quá nhiều cái operator đi, thì nó còn nhiều cái phương thức nâng cao hơn ở phía sau nữa. Thì cả subject và behavior subject nó cũng thuộc vào ASS luôn. Rồi nó còn luôn cả cái replay subject nữa. Thì thông thường ở trong cái thực tế thì chúng ta sẽ sử dụng những cái giống như cái map, cái filter, cái text, cái video hay là cái display này cũng sử dụng nhiều, cần mật mát hay là box join này nhiều, concat tùy theo cái ngữ cảnh mà chúng ta có sử dụng những cái operator này. Thì cái observable này nó rất là quan trọng, bởi vì chúng ta cần phải hiểu cái SJS này để chúng ta lập trình được tốt được Angular. Check nữa, check để nó bắt cái lỗi của cái observable. Khi mà nó dăng lỗi thực thi một cái gì nó dăng lỗi, nó sẽ thu exception. Thường chúng ta sẽ gắn cái total ở trong đây để nén ra cái lỗi rồi nữa. Vân vân và chúng ta có thể tìm hiểu. Và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.